Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Ellie Nhung. Trong thời gian gần đây, cộng đồng người Việt ở Đức nói riêng và ở châu Âu nói chung rất quan tâm đến thông tin Đức đã chính thức cho phép song tịch kể từ ngày 27 tháng 6 năm 2024. Điều này có nghĩa là nếu bạn đủ điều kiện, bạn có thể giữ lại quốc tịch Đức và xin trở lại quốc tịch Việt Nam mà không cần phải từ bỏ quốc tịch nào. Không chỉ vậy, từ mùng 1 tháng 7 năm 2025, Việt Nam cũng đã mở chính sách cho phép người từng mất quốc tịch được xin trở lại. Đây là một tin rất vui với những người xa quê hương lâu năm nhưng vẫn muốn thực sự gắn bó với Việt Nam. Trong video hôm nay, mình sẽ chia sẻ toàn bộ hành trình thực tế của mình, những việc quan trọng mà bạn cần biết từ việc chuẩn bị hồ sơ, đến nhận giấy lý lịch tư pháp ở Đức, cho đến quá trình nộp hồ sơ trực tiếp tại Đại sứ quán Việt Nam tại Đức. Mình không phải luật sư hay là người làm dịch vụ, nên tất cả các thông tin trong video này đều dựa trên trải nghiệm thật. Hy vọng video sẽ giúp những bạn đang muốn xin trở lại quốc tịch Việt Nam có một bức tranh rõ ràng, tự tin làm hồ sơ mà không bị rối. Trước tiên, ai có thể xin trở lại quốc tịch Việt Nam? Có 3 điều kiện mà bạn cần chú ý. Thứ nhất là người đã mất quốc tịch Việt Nam có thể được xem xét trở lại. Nếu từng thôi quốc tịch thì sau ít nhất 5 năm mới được xem xét. Thứ hai là khi trở lại, bạn phải lấy lại tên Việt Nam. Nếu xin giữ cả quốc tịch nước ngoài thì bạn có thể dùng tên ghép Việt với Âu. Và thứ ba là giữ quốc tịch nước ngoài phải phù hợp với pháp luật nước đó, tức là với nước Đức thì là ok rồi như mình đã nói lúc trước. Và không dùng quốc tịch nước ngoài để gây phương hại lợi ích của Việt Nam. Ngoài ra thì Việt Nam đang khuyến khích người Việt ở nước ngoài giữ liên kết với quê hương nên thủ tục đơn giản hóa hơn trước rất là nhiều. Điều này cũng đồng nghĩa là hồ sơ sẽ dễ chuẩn bị hơn và thời gian xử lý cũng nhanh hơn. Còn những người mà chưa từng có quốc tịch Việt Nam và muốn nhập quốc tịch Việt Nam thì cần phải có chứng nhận được là cha, mẹ đẻ hoặc ông bà nội ngoại là công dân Việt Nam, ví dụ như là qua giấy khai sinh chẳng hạn. Bước tiếp theo là chuẩn bị hồ sơ. Hồ sơ sẽ được lập thành 3 bộ giống nhau. Đây là danh sách mà giấy tờ mình đã nộp. Thứ nhất là đơn xin trở lại quốc tịch Việt Nam. Mẫu đơn này thì mình tải trực tiếp từ trang web của Đại sứ quán. Link để download các văn bản của Đại sứ quán mình sẽ để ở dưới phần miêu tả nhé. Ngoài các thông tin như họ tên, ngày tháng năm sinh, thì nếu mọi người có con dưới 18 tuổi cũng muốn nhập quốc tịch Việt Nam cùng bố mẹ thì phải ghi vào trang thứ 2. Và cái quan trọng là ở trang thứ 3 mọi người phải đánh vào muốn giữ quốc tịch hiện nay. Thứ hai là bản sao giấy tờ tùy thân, tức là hộ chiếu Reisepass của bên Đức hoặc là Personalausweis của bên Đức. Thứ ba là bản khai lý lịch theo mẫu tải trực tiếp của Đại sứ quán. Về bản khai lý lịch thì ngoài họ tên và ngày tháng năm sinh, số hộ chiếu thì mọi người phải tóm tắt về bản thân cũng như ghi thêm một số thông tin về ông bà nội ngoại cũng như bố mẹ và anh chị em. Và thứ tư là giấy lý lịch tư pháp của Đức, tức là Führungszeugnis. Rất quan trọng ở cái này là giấy phải có chữ ký và dấu của bên Đức, vì loại giấy lý lịch tư pháp bình thường xin thì sẽ không có dấu và không có chữ ký. Thế nên là bạn phải xin Führungszeugnis mit Apostille ở Bürgeramt ở thành phố mà bạn sống và nói kèm là bạn muốn dùng cho nước ngoài là nước Việt Nam. Loại này thì sẽ mất thêm phí nữa là 25 euro. Họ sẽ đưa cho mình một tờ giấy để mình Überweisung cho Bundesamt für Justiz. Thời gian để nhận được giấy tờ này thì mất khoảng 2 đến 4 tuần. Giấy tờ lý lịch tư pháp này được cấp không quá 90 ngày, tính đến ngày mình đi nộp hồ sơ nha mọi người. Thứ 5, giấy tờ chứng minh là bạn đã từng có quốc tịch Việt Nam. Ví dụ như là giấy quyết định cho thôi quốc tịch Việt Nam, hoặc là giấy khai sinh, hoặc là căn cước công dân Việt Nam cũ, hoặc là hộ chiếu Việt Nam cũ. Thứ 6, thì nếu mà bạn đồng thời xin giữ quốc tịch nước ngoài, ví dụ như quốc tịch Đức chẳng hạn, thì phải điền thêm bản cam đoan và bản cam kết. Về bản cam đoan thì mọi người sẽ ghi là tôi cam đoan về việc cơ quan Đức không quy định việc cấp loại giấy tờ này và việc xin giữ quốc tịch Đức khi trở lại quốc tịch Việt Nam là phù hợp với pháp luật của Đức.
Về bản cam kết thì mọi người sẽ ghi là tôi xin cam kết không sử dụng quốc tịch nước ngoài để gây phương hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức cá nhân, xâm hại an ninh, lợi ích quốc gia, trật tự, an toàn xã hội của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Thứ bảy, nếu mà bạn có con dưới 18 tuổi và cũng muốn cho con cùng trở lại quốc tịch Việt Nam thì phải có thêm một bản sao giấy khai sinh của người con. Nếu mà mọi người cũng muốn cho con của mình dưới 18 tuổi nhập vào quốc tịch Việt Nam thì mọi người cần thêm một cái nữa là văn bản thỏa thuận thay đổi quốc tịch cho con chưa thành niên, và cái này thì cần cả bố lẫn mẹ cùng ký nha. Và cũng cần thêm giấy tờ của bố nữa, ví dụ như là giấy khai sinh của bố, copy hộ chiếu Đức của bố và copy hộ chiếu cũ Việt Nam của bố. Thứ 8 là một bì thư có sẵn tem thư đảm bảo, tức là Einschreiben Einwurf, và ghi địa chỉ nếu muốn nhận kết quả qua bưu điện. Thứ 9 thì mình cần ảnh hộ chiếu mới chụp là ảnh 4x6. Điểm hay ở đại sứ quán là họ sẽ hỗ trợ dịch và chứng thực giấy tờ, nên mình không cần phải tự dịch công chứng ở ngoài nữa. Điều này giúp tiết kiệm rất nhiều thời gian. Và lợi thế khi giữ thêm quốc tịch Việt Nam, tức là song tịch Đức Việt, sẽ là: thứ nhất là người Việt Nam có quốc tịch Việt Nam được đứng tên sở hữu nhà đất, bất động sản trong nước mà không cần nhờ người thân đứng tên. Và mọi người cũng tránh các thủ tục phức tạp hoặc hạn chế dành cho người nước ngoài. Thứ hai là khi có quốc tịch Việt Nam thì khi về nước, mọi người sẽ không cần xin visa hoặc gia hạn miễn thị thực, mà sẽ được ở Việt Nam bao lâu cũng được. Và điều thứ ba sẽ là mọi người sẽ không bị giới hạn trong việc mở công ty, đi làm, đầu tư bất động sản hoặc mua cổ phần tại Việt Nam. Và phần 4 là trải nghiệm đi nộp hồ sơ. Đây là phần quan trọng nhất. Mình sẽ chia sẻ trải nghiệm thực tế khi đến Đại sứ quán Việt Nam tại Đức để nộp hồ sơ. Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ đi nộp hồ sơ xin lại quốc tịch Việt Nam ở Đại sứ quán Việt Nam ở Berlin nha. Mọi người hãy theo chân mình nhé. Bây giờ mình đang ở bến Treptower Park và bây giờ mình sẽ đi đến Đại sứ quán Việt Nam. Để mình chia sẻ một chút về Đại sứ quán Việt Nam tại Đức, để ai chưa đi bao giờ sẽ đỡ bỡ ngỡ nhé. Đại sứ quán Việt Nam nằm ở Berlin, địa chỉ là Eisenstraße 3, 12435 Berlin. Giờ làm việc là thứ hai, thứ tư, thứ năm từ 9 đến 12 giờ 30 và 14 giờ đến 17 giờ. Vì lượng người đến làm thủ tục khá đông, mình khuyên mọi người nên đi sớm một chút để lấy số thứ tự và tránh phải chờ lâu. Điểm mình thấy rất tiện ở đây là nhân viên khá nhiệt tình. Họ sẽ kiểm tra kỹ hồ sơ, hướng dẫn bổ sung nếu thiếu và hỗ trợ dịch, chứng thực. Điều này giúp tiết kiệm rất nhiều thời gian, đặc biệt là cho những ai không dành tiếng Đức hoặc không quen dịch thuật. Đây mọi người ơi, mình đã đến Đại sứ quán Việt Nam ở Berlin rồi. Bây giờ mình sẽ vào nha. À, mà mọi người nhớ mang theo tiền xu để copy giấy tờ nếu mà thiếu nhé. Và ở ngay gần đại sứ quán cũng có một cái máy rút tiền để nếu mà ai mang thiếu tiền có thể ra đó rút thêm. Ok mọi người ơi, sau 2 tiếng ngồi chờ và nộp hồ sơ thì mình đã nộp hồ sơ xong. Mọi người đi đến đấy thì phải rút số xong thì chờ nha. Hôm nay thì mình đến thì ở đấy khá là đông à. Nếu mà nộp hồ sơ đủ hết ấy, thì họ sẽ thu phí luôn. Phí của người lớn thì sẽ là 260 đồng, còn của trẻ em là 130 đồng. Và mình có hỏi là mất bao nhiêu lâu thì sẽ có được kết quả. Thì họ bảo là kết quả sẽ có trong 8 đến 1 năm lận cơ mọi người ạ. Và người ta sẽ gửi thư về nhà cho mình. Và sau khi nộp hồ sơ ở đại sứ quán xong thì nhân viên của đại sứ quán sẽ cấp cho mình một tờ giấy chứng nhận là mình đã nộp hồ sơ xin lại quốc tịch Việt Nam. Để tiết kiệm thời gian thì mình khuyên mọi người là nên chuẩn bị giấy tờ kỹ trước khi đi nộp và sắp xếp giấy tờ rõ ràng, kẹp từng bộ để nhân viên dễ kiểm tra và không được tẩy xóa nội dung trong các tờ khai. Chỉ cần nộp một giấy tờ chứng minh đã từng có quốc tịch Việt Nam, giấy tờ ví dụ như là giấy thôi quốc tịch hoặc là giấy khai sinh Việt Nam hoặc là hộ chiếu Việt Nam cũ. Nhưng mà nếu mà mọi người có đủ thì cứ nộp nhiều cũng không sao.
Mình hy vọng video này sẽ giúp mọi người hình dung rõ ràng quá trình xin trở lại quốc tịch Việt Nam khi đang sống tại Đức. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, share để nhiều người khác biết đến thông tin này và nhớ đăng ký kênh để đón nhận những cập nhật tiếp theo khi mình nhận được kết quả nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi.